Salut! Xin chào các bạn. Mình là Ngô Linh Chi, là giáo viên dạy phát âm tiếng Pháp. Ở clip trước thì Chi có giới thiệu với các bạn cách đọc bảng chữ cái tiếng Pháp. Ở clip này chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập một chút. Việc sử dụng bảng chữ cái tiếng Pháp chúng ta có rất nhiều là ứng dụng trong thực tế. Ví dụ như khi mà một người bạn nước ngoài nghe tên mình và không biết cách viết nó như thế nào, người ta có thể hỏi Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Hoặc tu peux épeler ton nom s'il te plaît? Hoặc vous pouvez épeler votre nom s'il vous plaît? Vâng, và đấy là những cách người ta sẽ hỏi cách mình đánh vần tên như thế nào. Ngoài ra, chúng ta còn có thể gặp những cái tên viết tắt cũng sẽ được viết dưới dạng các ký tự bảng chữ cái, và đôi khi ở tiếng Việt mình thì ít có sử dụng. Tuy nhiên ở nước Pháp chẳng hạn, người ta thường xuyên sử dụng các cái ký tự viết tắt đấy, chẳng hạn như là SNCF, SNCF chính là tên gọi viết tắt của cơ quan đường sắt của Pháp, ví dụ là như vậy. Và cái việc sử dụng bảng chữ cái này sẽ hỗ trợ mình rất nhiều trong các cái câu chuyện về thủ tục, về kê khai giấy tờ. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hành. Trước tiên là một bài tập với các tên của tiếng Việt. Tên tiếng Việt trước đã nhé. Chi sẽ đánh vần và nhiệm vụ của các bạn là ghi lại, sau đó là đối chiếu với kết quả của Chi xem có chính xác hay không. Chúng ta sẽ có 10 tên tiếng Việt. Tên thứ nhất, xin mời các bạn cùng ghi lại nha. H U A N G, A N H T U A N. Chi đọc lại chậm hơn một chút ạ. H U A N G, A N H T U A N. Cái tên thứ hai, N G U Y E N, M I N H, A N H. Chi đọc lại lần nữa. N G U Y E N, M I N H, A N H. Cái tên thứ ba, T R A N, D A N G, K H O I. Chi đọc lại lần nữa. T R A N, D A N G, K H O I. Cái tên thứ tư ạ. M A I, T H U, H A. Chi đọc lại lần nữa. M A I, T H U, H A.
Cái tên thứ 5. D-A-U. T-H-I. H-U-U-N-G. Chi đọc lại lần nữa. D-A-U. T-H-I. H-U-U-N-G. Cái tên thứ 6 ạ. P-H-A-M. K-H-A-N-H. N-H-A-T. Chi đọc lại lần nữa. P-H-A-M. K-H-A-N-H. N-H-A-T. Các bạn cẩn thận, Chi đang tăng tốc một chút đây ạ. Cái tên thứ 7. V-U. D-U-U-N-G. T-R-U-N-G. Chi đọc lại lần nữa. V-U. D-U-O-N-G. T-R-U-N-G. Vâng ạ. Cái tên thứ 8. H-O-A-N-G. S-I. S-O-N. H-O-A-N-G. S-I. S-O-N. Các bạn cẩn thận, ngoài việc Chi tăng tốc, Chi còn đang kết hợp việc luyến âm. Lúc này Chi sẽ không đọc ngắt quãng như những cái tên đầu tiên. Chẳng hạn như ở họ của cái bạn vừa xong, bạn tên số 8 vừa xong. Chi có đọc liền là ashu, ashu. Các bạn có thể nghe giống như là ashu. Đó, đấy chính là ash và u. Và đây chính là cái cách người Pháp thường xuyên nói đấy ạ. Khi ở những cái ký tự viết tắt, người ta nói rất liền. Người ta sẽ không ít người đọc là ashu, mà người ta sẽ đọc là ashu, kiểu như vậy ạ. Ashu. Và đây là ashu, a-n-g. S-I, S-I. Đấy ạ, cũng sẽ không đọc là S và I, mà đọc là S-I. S-O-N, S-O-N. Vâng, xin mời các bạn sang cái tên số 9. D-U. T-R-A-N. T-R-U-N-G. Q-U-A-N. Chi đọc lại lần nữa. D-U. T-R-A-N. T-R-U-N-G. Q-U-A-N. Cái tên thứ 10. V-U. T-H-U-Y. L-I-N-H. Chi đọc lại lần nữa. V-U. T-H-U-Y. L-I-N-H. Vâng, hy vọng là các bạn ghi được hết các tên vừa xong. Chúng ta cùng đi sang 10 cái tên
của Pháp. Lúc này Chi sẽ đọc chậm lại. Và các bạn lưu ý ở trong tiếng Pháp có thể sẽ có hiện tượng hai chữ cái giống nhau đứng cạnh nhau. Và những trường hợp như thế người ta thường đọc là de cộng với cả tên chữ cái đó. Ví dụ như hai chữ N thì người ta đọc là deux N. Ở đây mọi người sẽ thấy có hiện tượng là nối âm ạ. Tại vì chữ N ở đằng sau là bắt đầu bằng một nguyên âm E, N. Do vậy, ở cuối cái chữ de là có chữ cái X và theo quy tắc nối âm người ta sẽ nối sang bằng âm Z. Và ở đây người ta sẽ đọc là deux N. Nếu có hai chữ L đứng cạnh nhau thì người ta sẽ đọc là gì ạ? Deux L. Vâng, deux N, deux L. Nhớ là có việc nối âm ạ. Bây giờ Chi sẽ đọc những cái tên bằng tiếng Pháp. Chi sẽ đọc chậm thôi ạ. J, E, A, N. Tiré. Tiré là dấu gạch ngang ạ. P, A, U, L. S, A, R, T, R, E. Chi đọc lại lần nữa. J, E, A, N. Tiré. P, A, U, L. S, A, R, T, R, E. Cái tên thứ hai. M, A, R, C, E, L. P, R, O, U, S, T. Chi đọc lại lần nữa. M, A, R, C, E, L. P, R, O, U, S, T. Cái tên thứ ba. C, H, A, R, L, E, S. D, E. G, A, U, 2 L, E. Chi đọc lại lần nữa. C, H, A, R, L, E, S. D, E. G, A, U, 2 L, E. Chi bắt đầu hơi thực hiện việc luyến âm một chút. Tốc độ vẫn sẽ như vừa xong, tuy nhiên Chi sẽ có luyến âm. H, E, N, R, I, M, A, T, I, 2 S, E. Chi đọc lại lần nữa. H, E, N, R, I, M, A, T, pardon. H, E, N, R, I, M, A, T, I, 2 S, E. Cái tên thứ 5 ạ. A, R, T, H, U, R. R, I, M, B, A, U, D. Chi đọc lại lần nữa. Cái tên thứ 5. A, R,
T-H-U-R. R-I-M-B-A-U-D. Cái tên thứ 6, E-D-I-T-H. P-I-A-F. Chị đọc lại. E-D-I-T-H. P-I-A-F. Cái tên thứ 7, E-M-I-L-E. D-U-R-K-H-E-I-M. Lại một lần nữa ạ. E-M-I-L-E. D-U-R-K-H-E-I-M. Cái tên thứ 8, M-I-C-H-E-L. F-O-U-C-A-U-L-T. Chị đọc lại lần nữa. M-I-C-H-E-L. F-O-U-C-A-U-L-T. Cái tên thứ 9, C-O-C-O. C-H-A-N-E-L. Các bạn có thấy tên này rất nổi tiếng không ạ? C-O-C-O. C-H-A-N-E-L. Và cái tên thứ 10, M-A-U-R-I-C-E. R-A-V-E-L. Chị đọc lại. M-A-U-R-I-C-E. R-A-V-E-L. Chị hy vọng là sau bài này mọi người sẽ tích cực tập hơn nữa bảng chữ cái, hãy học thuộc lòng. Tại vì trong cuộc sống của chúng ta thì rất có thể sẽ gặp ở đâu đó một ai đấy đánh vần tên của họ, hoặc là những cái khái niệm viết tắt mà mình sẽ nghe. Ngoài cái việc mình học thuộc lòng bảng chữ cái ra thì chúng ta cần phải đề phòng trong đầu luôn luôn có những cái việc là người ta luyến từ chữ cái này sang chữ cái kia, chẳng hạn như là SNCF. Đó, như Chi vừa nói vừa xong, hoặc là RER. RER tưởng là nói một từ gì đó nhưng mà đó chính là 3 chữ cái đấy ạ. 3 chữ cái RER. RER. Chúc các bạn học tiếng Pháp thật vui. Cảm ơn các bạn.